Xin chào các bạn, hiện tại thì Chan đang có mặt ở Huế. Video ngày hôm nay thì sẽ khác bình thường một chút. Sẽ có một khách mời đặc biệt, đó chính là Miswa, một người bạn mà mình đã chơi được 10 năm rồi. Tụi mình sẽ đi thăm cây ngô đồng, cái cây đã xuất hiện trong bộ phim Mắt Biếc đình đám thời gian gần đây. Sau đó thì tụi mình sẽ đi tìm thuê một chiếc thuyền, đi dọc dòng sông Hương để vãn cảnh và thăm thú những địa điểm thú vị hai bên bờ sông. Các bạn la cà cùng Chan và Miswa nha. Trước khi đi thăm cây ngô đồng và đi thuyền trên sông Hương thì mình và cô bạn quyết định là đi dạo một vòng quanh khu Đại Nội để cảm nhận thêm về nhịp sống của cố đô. Huế đón tụi mình bằng một ngày nắng đẹp, trời quang và nhiều gió. Người ta vẫn hay đồn rằng là Huế buồn, nhưng bản thân mình lại thích điều đó. Mình yêu sự trầm mặc, tịch liêu và nhịp sống chậm của thành phố này, vì nó mang lại cho mình cảm giác bình yên và rất là dễ chịu. Kiểu rất là khác với những thành phố tấp nập và năng động, nơi mà mình đang sinh sống và làm việc á các bạn. Quên mất, để mình giới thiệu với các bạn Miswa, vị khách đặc biệt trong video ngày hôm nay. Cách đây khoảng 10 năm, hồi đó mình mới vào thành phố, và để có thêm tiền trang trải cho cuộc sống của sinh viên thì mình tham gia rất là nhiều cuộc thi khác nhau. Và trong một cuộc thi tuổi teen hồi đó thì mình đã gặp Miswa. Hai đứa hồi mới lớn, chơi chung trong một đám bạn đến nay cũng được gần một thập kỷ rồi. Nhanh ghê, mà cũng lâu lắm rồi tụi mình mới nói chuyện lại, cho nên là đợt này tụi mình rủ nhau ra Huế chơi đó các bạn. Xin chào cả nhà, hiện tại thì Chan và Miswa đang có mặt tại một cái quán tên là Biệt Phụ Thảo Nhi và tụi mình đang ăn trưa. Ở đây thì có những cái món rất là hay mọi người, bánh tráng thịt heo. Cái này thì mình ăn ở Đà Nẵng rồi, lần này quay lại Huế thì là một bạn của mình ở Huế có order. Đây là mọi người nhìn thịt heo sắc lát ra rất là mỏng ha. Để lên dĩa ăn với lại rau, một đĩa rau ụ đầy luôn các bạn, rất là nhiều loại rau khác nhau. Giá, cải, ở dưới này rau đắng, rau thơm. Còn cái này là cái gì ta? Chịu quá chưa thấy bao giờ, nó giống như kiểu Hoàng Ti ở trong thành phố mình vậy các bạn. Cái đặc biệt là cái mùi mắm nêm nó cực kỳ thơm luôn. Kiểu như là ngồi ở xa ngửi thôi là thấy kiểu rất là thơm và ngon nữa. Đây này các bạn nhìn này, đó. Mình có thịt heo, rau và bánh tráng phơi sương. Mình sẽ tada chấm vào cái này đây, mắm tôm. Thực ra thịt heo hay là bánh tráng hay là rau thì ở đâu cũng có hết thôi, nhưng mà cái đặc biệt của cái nước chấm này các bạn, đúng không? Tại vì thịt heo luộc thì ở trong Sài Gòn cũng có, không là chỗ nào cũng có hết. Cái mắm tôm, mắm tôm là cái cực kỳ thơm ngon lắm. Có một số loại bánh tráng của thịt heo nhưng mà sẽ có một lớp bánh ướt ở giữa. Đúng rồi. Và sẽ chấm với lại mắm nêm. Mà cái mắm này mình ăn rất là hợp khẩu vị các bạn nha, thơm lắm. Rồi vậy thôi, chứ là mình dừng lại và chút xíu chắc là sau bữa trưa ngày hôm nay thì là cũng nhà Miswa sẽ đi một số di tích rất là đặc biệt ở tại Huế. Mà đặc biệt thế nào thì từ từ sẽ biết, tại vì hai đứa còn chưa biết là đi đâu nữa. Địa điểm tiếp theo mà tụi mình muốn đến trong chuyến đi này đó chính là cây ngô đồng, cái cây mà gắn liền với làng Đo Đo, Ngạn và Hà Lan trong phim Mắt Biếc. Các bạn theo chân tụi mình nha. Chào các bạn, và hiện tại thì Chan và Miswa đang có mặt tại một cái địa điểm rất là nổi tiếng, rất là quen thuộc. Đúng rồi. Cái chỗ này là một chỗ rất là khó đi và khá là xa đối với thành phố Huế, đúng không? Nhưng mà tại vì tụi mình xem cái trailer của đạo diễn Victor Vũ và thấy cái cây này nó quá là đẹp đi. Ở trên phim thì đẹp, ở ngoài đời nhìn không có đẹp. Ở ngoài đời không, nhìn cũng được chứ ngoài đó không đẹp, nhưng mà nhìn không đẹp bằng, đúng không? Ban đầu đi tới thì mình tự hỏi với nhau là ủa đi lộn chỗ ông ta. Nhưng mà thực ra khi mà bắt đầu đưa máy quay lên, đặc biệt là đưa flycam lên thì toàn bộ cái cảnh đây nó hiện ra rất là đẹp, y chang như trong bộ phim luôn. Và qua đây thì cũng xin gửi lời cảm ơn chân thành sâu sắc nhất từ tận trái tim mình đến bạn scout địa điểm của phim này đã chọn ra một cái gốc cây rất tuyệt vời. Và mình nghĩ chắc là trong thời gian tới thì chắc cũng nhiều bạn sẽ đến đây và kiểu quay và chụp cái khu này này. Tại vì như hồi nãy mình check trên Google Maps á, thì mình thấy là ở trên này các bạn đã pin cái chỗ này thành một cái chỗ mà các bạn có thể search và đến đây được rồi. Các bạn mà muốn đến đây và chụp những cái shot hình mà nó đẹp và lung linh như kiểu trong phim Mắt Biếc của Victor Vũ thì các bạn search là cây ngô đồng trong phim Mắt Biếc, cây ngô đồng phim Mắt Biếc thì là trên Google Maps nó sẽ ra hiện ra nguyên bản đồ luôn, đánh dấu luôn. Ok, bây giờ chắc là Chan và Miswa sẽ quay cho các bạn sơ sơ về cái cảnh ở đây các bạn nha. Nơi mà Chan và Miswa đang đứng là một bối cảnh rất nổi tiếng của phim Mắt Biếc, bộ phim điện ảnh của đạo diễn Victor Vũ, chuyển thể từ cuốn sách cùng tên của nhà văn Nguyễn Nhật Ánh.
Trong bộ phim thì đây chính là nơi gặp gỡ của Ngạn và Hà Lan, cô gái có đôi mắt biết làm say kẻ si tình. Là một fan cứng của bộ phim cho nên mình thấy Ngạn là chàng trai khá là tội nghiệp khi đem lòng để yêu đơn phương một cô gái không có thương mình. Bộ phim Có Cây Ngô Đồng này là một câu chuyện tình yêu khá là phức tạp khi Trà Long, con gái của Hà Lan, lớn lên là đem lòng để yêu thương chính người đã theo đuổi mẹ cô bé. Nói chung là rất là phức tạp các bạn. Mà xem phim xong cho nên là đặt chân đến đây lại thấy cái cây ngô đồng này đặc biệt hơn bao giờ hết. Chẳng trách mà mọi người kéo nhau đến cây ngô đồng này để chụp hình check-in quá trời luôn các bạn. Tạm biệt cây ngô đồng trong phim Mắt Biếc. Một hoạt động tiếp theo mà nhất định bạn không nên bỏ lỡ khi đến Huế, đó chính là đi thuyền trên sông Hương. Con sông bắt nguồn từ dãy Trường Sơn, bao năm đã trở thành biểu tượng và linh hồn của thành phố mộng mơ này. Chiều nay Huế nổi gió, mây kéo về nhiều hơn và trời bắt đầu thả vài hạt mưa phùn, khiến cho mình và cô bạn chỉ biết cầu trời là đừng có mưa để cho chuyến du ngoạn sông Hương được trọn vẹn thôi. Dòng sông Hương của Huế vốn nên thơ và trầm mặc, nay có mưa phùn là càng tịch liêu hơn. Nếu bạn nào muốn rời khỏi phố thì ngột ngạt để lắng lại một chút thì nhớ là đi thuyền trên sông Hương khi ghé Huế các bạn nhé. Đây là con thuyền của mình rất là dài luôn. Đẹp quá. Ở sau đó là cái dòng sông Hương và cái cầu Tràng Tiền chảy qua cái kia mọi người. Hồi nhỏ thì mình nghe một câu hát đó là cầu Trường Tiền, 6 vai 12 nhịp. Và đây, 12 nhịp là sao ta? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tức là một cái đầu dài này là 2 nhịp và cầu Tràng Tiền 6 vai 12 nhịp. Rất là hay. Đến Huế cũng lần này là lần thứ 3 rồi, nhưng mà chưa bao giờ mình có một cái dịp mà mình đi trên một con thuyền và dọc dòng sông Hương như thế này. Hy vọng là trời sẽ không mưa các bạn. Rồi chờ xem thử là những địa điểm tiếp theo sẽ là những địa điểm nào, tại vì thực ra mình cũng không biết là địa điểm tiếp theo là địa điểm nào luôn á. Chờ thôi. Gần 10 năm trước đây Visa được đi Huế lần đầu tiên với ba mẹ. Mà lúc đó thì nhỏ không có nhớ gì hết, thì ra bây giờ Visa nó thấy là sẽ ghi nhớ hết tất cả những cảnh ở nơi đây, rồi mình đi thuyền như thế nào và cái tầm mắt nhìn về cầu Tràng Tiền ra làm sao. Và hy vọng là những cái điểm đến sắp tới này sẽ làm cho mình cảm thấy rằng là xứng đáng cái chuyến đi này vượt qua mọi thời tiết để mà đi tham quan. Chia sẻ với bạn chút xíu thì Cha với lại Visa chơi với nhau đến bây giờ khoảng gần 10 năm rồi các bạn. 9 năm. Không, còn có 2 tháng nữa là qua được 10 năm. Đúng rồi. Gần 10 năm rồi. Thực ra là cũng rủ nhau rất là nhiều đúng không? Đúng rồi. Có rủ nhau là sau này có dịp đi làm một cái gì đó chung, nhưng mà đợt này thì Tuấn ở Đà Nẵng, chắc là Đà Nẵng và Visa ở Huế thì là có rủ ra để quay. Nếu như mà chèo thuyền và bơi thuyền ở trong cái cầu Tràng Tiền ra thì các bạn vẫn cảm nhận được sự xô bồ và náo nhiệt cả hai bên thành phố. Nhưng mà đi tầm khoảng 15-20 phút ra ngoài này các bạn, thực sự nhìn hai bên này nó toàn là cây cối và ở giữa là một cái dòng sông Hương nó phẳng lặng vô cùng luôn. Và nếu như mà có cơ hội đúng là Visa nghĩ là mình sẽ recommend mọi người là lên cái thuyền của mình đi một cái tour dọc dòng sông Hương như thế này, rất là hay các bạn. Ngược dòng Hương Giang, thuyền dừng chân lại để tụi mình đi thăm Điện Hòn Chán. Tọa lạc trên núi Ngọc Toản thuộc làng Ngọc Hồ của tỉnh Thừa Thiên Huế. Núi Ngọc Toản xưa có tên là Hương Uyển Sơn, sau mới đổi tên là Ngọc Toản. Dân gian vẫn quen gọi là Hòn Chán vì nó có liên quan đến giai thoại về vua Minh Mạng đánh rơi chén ngọc tại nơi này. Không khí ở nơi đây cực kỳ là tĩnh mịch và yên ắng, rất là phù hợp với những ai ưa thích hoạt động du lịch tâm linh đó các bạn. Ấn tượng đầu tiên của Visa về này là gì? Đầu tiên là sự bình yên, tĩnh lặng, cổ kính
và có rất là nhiều cái sự trang nghiêm ở đây. Vì đây là một nơi Misa có nghe nói rằng là rất là linh thiêng, cho nên là ở đây là một cái nơi địa điểm mà mình vừa tham quan mà mình vừa có thể là phục vụ cho cái nhu cầu và văn hóa tâm linh của mình được. Và rêu rất bán đi rất nãy giờ Misa đi mà sợ trơn lắm luôn á. Dân gian ngày xưa còn lưu truyền rằng điện Hòn Chén ngày xưa có tên là Hoàng Chén, với ý nghĩa trả lại chén ngọc, vì vua Minh Mạng trong một lần đến đây đã đánh rơi chén ngọc xuống dòng sông Hương. Tưởng không có cách gì lấy lại được thì bỗng nhiên có một con rùa to bằng chiếc chiếu nổi lên ngậm chén ngọc trả lại cho nhà vua. Cái tên điện Hòn Chén cũng được người dân gọi từ đó. Điểm đến cuối cùng trong chuyến đi ngày hôm nay là một ngôi chùa thiêng nằm sát bên dòng Hương Giang, chùa Thiên Mụ. Nhiều người vẫn đồn rằng ngôi chùa này đã bị lời nguyền, vì hễ cặp đôi nào yêu nhau, khi đến đây về rồi thì chắc chắn đôi lứa sẽ đôi ngã. Chẳng biết là thật hay đùa, nhưng mà khi nghe xong thì mình cảm thấy rất là tò mò. Để xác nhận xem ngôi chùa này có đúng là bị lời nguyền không, nên mình đã đi tìm hiểu thì được biết, xưa kia khi chúa Nguyễn còn cai trị ở Đàng Trong, tư tưởng lễ giáo phong kiến, cha mẹ đặt đâu con ngồi đó rất là nặng nề. Lúc đó thì có một đôi trai gái yêu nhau rất là mặn nồng. Cô gái là tiểu thư Khuê Cát xinh đẹp, là con của một vị quan giàu có, còn chàng trai lúc này là một cô cha mẹ và rất là nghèo khổ. Gia đình cô gái vì vậy đã một mực cấm đoán đôi trẻ đến với nhau. Vì quá đau khổ, cả hai đã cùng gieo mình xuống dòng sông Hương trước chùa Thiên Mụ để tự vẫn. Trớ trêu thay, chàng trai đã chết dưới dòng sông Hương, còn cô gái lại dạt vào bờ và được dân làng cứu sống. Sau đó thì gia đình cô gái đã đưa cô về và ép cô lấy một người giàu có. Thời gian trôi qua, nàng dần quên đi những kỷ niệm với chàng trai năm nào. Còn chàng trai nằm dưới sông Hương chờ người yêu mà không thấy, nên uất hận cho số kiếp mà nhập vào chùa Thiên Mụ, nguyền rằng bất cứ đôi trai gái nào yêu nhau, khi đến đây thì tình yêu sẽ đổ vỡ và chia tay. Lời nguyền được người đời truyền đến ngày nay, khiến cho chùa Thiên Mụ thêm phần linh thiêng và huyền bí. Tuy nhiên thì cũng có người cho rằng là vì các cặp đôi trai gái tuổi đôi mươi trước đây hay đến chùa để tâm sự, và để giữ sự thanh tịnh cho ngôi chùa, người dân đã dựng lên câu chuyện về lời nguyền như vậy. Hào sư bên Đài Loan thì hào sư là ngon các bạn. Nấm Là nấm. Trang xin được phép dừng vlog hôm nay lại tại đây các bạn nha. Một chuyến đi thăm cố đô với một người bạn cũ sau 10 năm khá là đặc biệt. Tự nhiên thấy thanh xuân của mình như một cơn mưa rào vậy các bạn. Trang chỉ mong là Chan, bạn, tất cả chúng ta sẽ có thêm thật nhiều 10 năm nữa để cùng nhau làm những điều đẹp đẽ cho bản thân và tuổi trẻ của chúng ta. Cũng xin tạm biệt Huế luôn. Ai có chê Huế buồn, Huế tịch liêu đi chăng nữa thì do là họ chưa có cảm được Huế thôi. Đối với mình thì sự trầm mặc và tịch liêu đó chính là điều đẹp đẽ nhất của mảnh đất cố đô này. Hẹn gặp lại Huế nha. Ở tại Huế, mà đặc biệt thế nào thì từ từ sẽ biết. Mấy ngày đi ra Huế quay thì tụi mình gặp rất là nhiều người bạn và có rất nhiều anh em ở Huế đã hỗ trợ tụi mình. Tada, xin giới thiệu đây là Go, anh Nam, và đây là anh Leo. Cảm ơn anh Misa. Anh như con chó, em như con mèo, hai con cắn nhau. Anh như trời đanh, em như thánh đông, hai đứa cùng nhau. Rồi.